Không biết con voi này có phải là không chú ý khi đi đường, mà kẹt trong vũng lầy này đã 3 ngày rồi. Nó nằm kẹt cứng trong bùn, chỉ còn đôi mắt vẫn đảo quanh, nói cho chúng tôi biết nó còn sống. Thế nhưng đồng tử co lại cho chúng tôi biết, có lẽ nó đã kiệt sức, thậm chí không còn sức để vùng vẫy nữa rồi. Nhưng may mắn, người dân ở thôn gần đó đã tìm thấy nó và nhanh chóng bắt đầu cứu nó. Họ dùng cành cây để che chắn cho con voi, giúp nó tránh bị nắng nóng. Họ tìm đến một cái máy xúc, cố gắng đào sâu để giúp con voi thoát ra khỏi bãi lầy. Nhưng điều quan trọng nhất bây giờ là bổ sung sức lực cho con voi. Người dân quanh đó đang mang đến một ít dụng cụ và thuốc men. Chàng trai áo xanh lấy nước rửa tay cho voi, kiểm tra xem nó có bị thương hay không. Bên kia, chàng trai áo trắng đang chơi đùa với chiếc vòi. Để thu hút sự chú ý của con voi, làm nó tạm thời quên đi đau đớn, người đàn ông áo trắng giữ chặt tay con voi. Sau đó người đàn ông mang bao tay trắng cố gắng thử tiêm cho nó. Lúc này con voi đã kiệt sức, bây giờ chỉ còn cái vòi có thể cử động. Lúc nó cảm thấy tai mình truyền đến một cơn đau, nó khua vòi cố gắng chống lại hành động của đội cứu hộ. Vì vậy dưới sự chống đối của con voi, những nỗ lực của đội cứu hộ đã không thành công, họ chỉ có thể thử lại một lần nữa. Vào lúc này, con voi đã khống chế được chiếc vòi của mình, lại lấy bùn để che mờ mắt mình. Chiếc vòi nó lại quét xuống một lần nữa, nhãn cầu lại lộ ra, không biết có phải là nó muốn làm ẩm mắt mình hay không. Nhân viên cứu hộ lại rửa tay con voi một lần nữa. Đồng thời, một người cầm lấy cây gậy để thu hút sự chú ý của cái vòi. Khi đã chuẩn bị sẵn sàng, đội cứu hộ tiến hành công tác giải cứu con voi. Bác sĩ tiếp tục thử tiêm lại cho nó. Lần này chiếc vòi của con voi lại muốn phản kháng, nhưng đã bị khúc cây cản lại. Lần này bác sĩ vô cùng thuận lợi, sau khi đã cắm kim tiêm, liền bắt đầu truyền dịch, dự tính là con voi sẽ nhanh chóng hồi phục. Con voi có lẽ đã cảm nhận được thân thể đang dần hồi phục, nên không chống cự nữa. Nó nằm yên trong bãi lầy và ngủ thiếp đi. Nhân viên cứu hộ bắt đầu công việc mới. Họ lấy một sợi thừng dài hơn một cánh tay. Sau một lúc loay hoay đã thắt được một vòng tròn. Có vẻ như họ đang cố gắng buộc sợi dây vào cơ thể con voi, nhưng con voi lại không nhúc nhích. Vì vậy người đàn ông cầm cái chai, dùng chân nhẹ nhàng đá vào con voi 2 cái. Con voi thông minh dường như hiểu ý anh ta, liền nâng cao đùi lên. Nhân viên cứu hộ liền quấn dây quanh đùi con voi, sau đó siết chặt để chắc chắn con voi không bị rơi xuống giữa chừng. Xem cách con voi di chuyển chân, có vẻ như bùn này rất nhớt, lực kéo lại của bùn rất lớn, nhưng con người vẫn có cách. Họ lại tìm đến một máy đào đa năng khác, tìm thêm một số người lành nghề khác để tham gia công tác cứu hộ. Con voi có lẽ cảm thấy khó chịu khi bị buộc dây quanh chân, không biết nó đã vùng ra từ lúc nào. Nhân viên cứu hộ chỉ còn cách tiếp tục siết chặt sợi dây lại. Hai người đàn ông này không tầm thường, đẩy một cái con voi di chuyển được nửa mét. Máy xúc đào đất ra khỏi vũng lầy, đang được buộc thêm một sợi dây vào thân máy để kéo con voi ra. Tiếp theo là đến công việc của con người. Hơn chục người đang thử đẩy con voi ra. Không chỉ có con người cố gắng, con voi cũng đang nỗ lực đứng dậy. Sau một lúc, con voi run rẩy đứng dậy. Khi mọi người đang cổ vũ, con voi lại giống lên và ngã xuống, bởi vì nó không có nhiều sức lực. Nhưng may mắn là vị bác sĩ vẫn chưa rời đi, tiếp tục tiêm cho con voi một mũi nữa. Lúc này con voi có thể nằm và ăn rồi. Đợi nó hồi phục lại sức lực, là không cần đến sự trợ giúp của con người. Với đôi chân của mình, nó cũng thể tự mình đứng dậy. Hy vọng con người và động vật có thể chung sống hòa bình như thế này. Con người không ăn thì có thể sống trong 15 ngày. Vậy chó thì sao? Xem chú chó này thì bạn sẽ có câu trả lời. Chú ta bị mắc kẹt ở đây đã hơn 1 tháng rồi. Vì đã rất lâu không ăn gì, thế nên đã gầy lộ cả xương ra rồi. Những lúc không chịu nổi, cũng chỉ có thể uống chút nước bẩn cho bớt đói. Điều này cũng khiến một bên mắt của nó nhiễm trùng rất nghiêm trọng. Cho đến khi có người qua đường phát hiện được, gọi chuyên gia cứu hộ động vật đến, thì chú chó mới có chút hy vọng sống. Hai nhân viên cứu hộ dùng thiết bị chuyên dụng để quan sát bên trong ống nước, phát hiện chú chó đang trốn rất sâu. Sau khi lên kế hoạch, cuộc giải cứu chính thức bắt đầu. Chú chó rất thận trọng, nhưng vì đã đói quá lâu, nên cũng không cưỡng lại được sự hấp dẫn của thức ăn. Chàng trai đưa chú chó về trạm cứu hộ, bác sĩ thú y tiến hành kiểm tra cho nó. Vì lâu ngày không ăn gì, cơ thể nó gần như chỉ còn lại bộ xương. Con mắt này cũng đã bị hoại tử. Bằng cách quan sát răng, bác sĩ cho rằng nó không phải là chó hoang. Trước khi rơi xuống đấy, nó đã có chủ nhân. Thế là chàng trai lại đến hiện trường một lần nữa, hy vọng nhờ vào tin tức từ các cửa hàng và người qua đường xung quanh, có thể tìm thấy chủ nhân của chú chó. Quả nhiên trời không phụ lòng người, anh tìm thấy manh mối ở một cửa hàng tiện lợi gần đó. Dì ấy nói 1 tháng trước, có một cô gái trẻ đến đây tìm chó.
Dì ấy còn nhiệt tình lưu lại số điện thoại của cô gái đó. Chàng trai liền liên lạc với chủ của chú chó qua điện thoại. Chủ nhân của nó liền gửi một bức ảnh. Sau khi so sánh với ảnh, thấy màu lông có vẻ có chút khác biệt, cơ thể cũng gầy hơn rất nhiều. Nhưng sau khi bác sĩ phân tích từng chi tiết, mang ra so sánh, anh ấy mới chắc chắn đây là chú chó bị lạc. Bác sĩ nói vì chú chó lâu ngày không ăn, dẫn đến màu lông bị tối hơn trước. Cô gái chủ nhân của chú chó không chần chừ mà đến ngay trạm cứu hộ để tìm chú chó thân yêu của mình. Một tháng sau chàng trai trở lại gặp chú chó và thấy chú đã vui vẻ và mạnh khỏe trở lại. Cổ của chú hải cẩu này đã lộ ra một vết rách lớn, sợi dây thừng đã hằn sâu vào da thịt. Ở thời điểm được đội cứu hộ tìm thấy, chú đang run lên vì đau đớn, có thể tưởng tượng được nỗi đau như bị tra tấn của chú ta. Trạng thái gần như hấp hối này khiến những người chứng kiến cũng thấy đau. Cùng với sự nỗ lực không ngừng của đội cứu hộ, cuối cùng chú hải cẩu cũng thoát ra khỏi sợi dây. Chú ta vui vẻ khua tứ chi mà chạy về phía biển. Sau đó không quên ló đầu lên khỏi mặt biển, hướng về phía đội cứu hộ biểu lộ sự biết ơn của mình. Nhưng chú hải cẩu này chỉ là phần nổi của tảng băng chìm mà thôi. Đội cứu hộ nhanh chóng tập hợp đầy đủ, đã đến một bãi biển. Lúc này có vô số hải cẩu đang chơi đùa trên bãi biển. Chú hải cẩu đầu tiên đập vào mắt, cổ nó bị trói bằng một sợi cáp màu vàng. Sợi cáp dày quấn quanh cổ hải cẩu, có thể để lại một vết sẹo. Nhân viên cứu hộ lấy kéo ra và bắt đầu xử lý sợi cáp. Nếu các bạn thấy video hay và ý nghĩa, thì đừng quên cho mình một like nhé. Nhưng những cử động mạnh khiến con hải cẩu đau đớn. Nó không ngừng quằn quại biểu lộ nỗi đau của mình. Nhân viên cứu hộ giữ chặt nó bằng một tay, tay còn lại gồng lên cắt sợi cáp. Và rồi, sợi cáp làm con hải cẩu đau đớn, lại mắc kẹt tại vết thương. Nhân viên cứu hộ chỉ còn cách đưa kéo vào vết thương. Con hải cẩu bị đau đớn phản ứng kịch liệt khiến anh ta khó khăn. Sau đó, sợi cáp cuối cùng cũng được cắt đứt. Anh ta cầm sợi cáp trên tay, rồi buông ra. Con hải cẩu như ngựa hoang, được cởi trói. Không ít động vật ở đại dương cần chúng ta giải cứu. Những con hải cẩu này đang bị tra tấn, vì con người chúng ta không quan tâm đến môi trường. Rất có thể có một ngày, nỗi đau này cũng sẽ xuất hiện với con người. Nhân viên cứu hộ dùng dao đưa vào phần thịt chú rùa, cắt đứt đoạn lưới đang quấn lấy cổ nó. Sau đó anh nhanh chóng cắt đứt đoạn thứ hai. Ngay lập tức vết thương trên cổ con rùa đã lộ ra. Có thể nhìn thấy cổ rùa gần như bị gãy, chỗ vướng dây thừng đã bị mưng mủ. Có thể tưởng tượng con rùa này đã đau đớn đến mức nào. Hóa ra con rùa biển bị mắc kẹt này đã được lực lượng cứu hộ tìm thấy và được đưa lên thuyền. Đồng thời, một đoạn lưới đánh cá bị vứt bỏ mắc vào thân con rùa cũng được vớt lên. Nhìn thấy đoạn lưới đánh cá trước mặt, những thành viên đội cứu hộ nhanh chóng lấy dao để cắt bỏ đoạn lưới đang trói lấy con rùa và cẩn thận đặt sang một bên để tránh làm rơi xuống biển một lần nữa.
biến thành mối đe dọa với những sinh vật biển khác. Rùa là một loài động vật rất có linh hồn, có lẽ đoạn lưới này đã làm nó bị thương quá lâu. Lúc này con rùa đang cúi đầu đầy đau đớn, nó dường như cảm nhận được con người đang nỗ lực cứu nó. Nước mắt rùa bỗng chảy ra, trong quá trình kiểm tra kỹ lưỡng hơn, phát hiện vết thương có vẻ nghiêm trọng hơn dự kiến. Khi chàng trai này đưa tay ra chạm vào cổ con rùa, nó vô thức rụt cổ lại, rõ ràng là nó đã bị tra tấn rất đau đớn. Chàng trai không dám chậm trễ hơn, họ lật con rùa để ngửa bụng nó lên, bằng cách này có thể nhìn thấy sợi dây thừng quanh cổ rùa rõ hơn. Rồi không đợi thêm mà nhặt con dao lên, cắt sợi dây từ bên dưới. Chỉ thấy chàng trai dùng toàn bộ sức lực mới cắt đứt được 2 sợi dây. Lúc này con rùa không còn bị dây thừng mắc vào liền thả lỏng hơn, vội vàng hít thở bầu không khí trong lành. Với sự giải thoát khỏi sợi dây thừng tử thần, có thể thấy cổ con rùa đã sưng lên, chỗ sợi dây vắt qua đã mưng mủ. Chàng trai lấy thuốc chống viêm và bắt đầu rửa vết thương. Lúc này con rùa rất hoảng hốt, có thể thấy vết thương này đau đớn thế nào. Sau khi xử lý mặt này, bắt đầu làm sạch mặt còn lại. Vết sẹo phía trên rõ ràng nghiêm trọng hơn vết sẹo phía dưới. Vì vậy cái cổ rõ ràng lớn hơn bình thường, thịt đã lõm xuống và mưng mủ, nhìn như thể nó bị cắt vậy. Cổ nó đẫm máu. Rùa là một loài vật rất tâm linh, dường như nó hiểu được sự trợ giúp của con người. Nó nằm yên chịu đựng cơn đau để chàng trai sát trùng vết thương. Có thể nói chú rùa này rất may mắn, đã gặp được nhân viên cứu hộ, mới kịp thời giữ được mạng sống. Mặc dù nó không nói ra, nhưng tôi tin rằng trong lòng nó đã rất biết ơn nhân viên cứu hộ.